Trong thiết kế máy, rất nhiều trường hợp, kỹ sư thiết kế không trả lời được câu hỏi. Khi nào thì sử dụng thép không rỉ SUS, khi nào sử dụng thép SS400 mạ kẽm, và khi nào sử dụng thép carbon S45C mạ chrome, cứ nghĩ rằng thép không rỉ là tốt. Nhưng trong rất nhiều cơ cấu máy, SUS 304 lại là thứ gây lỗi nhiều nhất. Và hậu quả là, máy kẹt cứng sau vài tháng, mòn nhanh gấp nhiều lần, và đội chi phí lên hàng trăm triệu. Trong thiết kế máy, chúng ta không chọn vật liệu để đẹp. Chúng ta chọn vật liệu để hệ thống sống lâu, nhưng trong quá trình thiết kế, rất nhiều người chọn inox chỉ vì một câu, inox thì không rỉ. Và từ đó, sinh ra 3 thảm họa: 1. Trượt inox với inox. 2. Gen inox kẹt chết vì Gorling. 3. Chi tiết inox vẫn mòn nhanh dù không rỉ. Video này, chúng ta sẽ so sánh 3 nhóm lựa chọn: thép không rỉ SUS, thép kết cấu SS400 mạ kẽm, thép carbon S45C mạ chrome, để từ đó, có những lựa chọn hợp lý nhất trong thiết kế máy. Trước khi so sánh, chúng ta phải phân biệt hai thứ. Ăn mòn tức là gì? Xảy ra vì môi trường hóa học, nước, muối, hóa chất, điện hóa. Mài mòn tức là mòn, xảy ra vì ma sát, tải, trượt, va đập. Một chi tiết, có thể không rỉ, nhưng vẫn mòn cực nhanh, và SUS thường rơi đúng vào cái bẫy đó. Thép không rỉ SUS, chống rỉ không phải vì nó không bị oxy hóa, mà vì chrome có trong thép, tạo ra một lớp màng thụ động rất mỏng, giống như một lớp áo giáp chống ăn mòn. Nhưng lớp áo giáp này chỉ phát huy tốt khi môi trường phù hợp và bề mặt không bị phá hủy liên tục bởi ma sát. Trong quá trình sử dụng, thép không rỉ SUS tồn tại 3 điểm yếu lớn. Điểm yếu số 1. SUS không sinh ra để chịu mài mòn trượt. Nó có xu hướng mòn dính, tức là hai bề mặt dính vào nhau từng điểm nhỏ, rồi xé ra, tạo sức sâu và tăng ma sát theo thời gian. Điểm yếu số 2. SUS dễ gặp hiện tượng Gorling. Gorling là gì? Là khi hai bề mặt inox trượt hoặc siết gen, dưới tải, nhiệt sinh ra tại đỉnh gen, làm vật liệu dính lại, rồi khóa cứng, và khi đó, không tháo ra được nữa, hoặc tháo ra thì gen nát. Điểm yếu số 3, SUS trượt với SUS, là một sai lầm chết người. Bởi vì ma sát tăng, nhiệt tăng, mòn dính tăng, và Gorling tăng. Nói cách khác, SUS rất mạnh ở chống rỉ, nhưng rất nguy hiểm ở cơ cấu trượt, gen, bạc. SS400 là thép kết cấu thông thường, nền tảng của kết cấu máy. Nó không được chọn vì chống rỉ, mà được chọn vì dễ gia công, dễ hàn, dễ kiếm, dễ thay, và chi phí hợp lý. Nhưng SS400 có một điểm yếu, nó rỉ. Vì thế mới có lớp mạ kẽm. Mục tiêu chính là chống rỉ môi trường thường, nhà xưởng, độ ẩm, ngoài trời nhẹ. Kẽm còn có hiệu ứng hy sinh, nó bị ăn mòn trước để bảo vệ thép nền. Mạ chrome, mục tiêu chính là bề mặt cứng hơn, chống chảy, chống mài mòn nhẹ, và tăng độ ổn định bề mặt khi trượt. Nhưng nhớ một điều, lớp mạ chỉ tốt khi độ dày đủ, độ bám dính đạt, quy trình mạ chuẩn, và thiết kế không phá lớp mạ bằng tải sai. Thép carbon S45C là thép carbon trung bình. Nó có hàm lượng carbon cao hơn SS400. Điều đó mang lại hai thứ rất quan trọng. 1. Nền vật liệu có thể đạt cơ tính tốt hơn. 2. Dễ tối ưu độ bền lõi khi cần. Trong khi SS400 là thép kết cấu cơ bản, S45C thường được dùng cho trục, cam, chi tiết chịu tải. Khi chúng ta mạ chrome lên S45C, chúng ta có một tổ hợp rất mạnh, lõi thép đủ khỏe, và bề mặt cứng chống mòn tốt. Trong cơ cấu trượt, thứ làm cho cơ cấu hỏng không phải rỉ, mà là mòn. SUS có thể đẹp, nhưng nếu trượt, nếu tải, nếu có bụi, nếu có thiếu bôi trơn, SUS có thể hỏng rất nhanh. Còn S45C mạ chrome, khi thiết kế đúng, nó bền, ổn định, dễ kiểm soát, và đặc biệt, dễ thay thế bằng quy trình chuẩn. Sau đây chúng ta tiến hành so sánh trực diện theo 8 tiêu chí. Tiêu chí 1, môi trường ăn mòn, tức là môi trường nước, hóa chất, muối. Nếu thiết bị đang ở môi trường, nước liên tục, muối, hóa chất, đặc biệt là ngoài trời biển, thì SUS có lý do tồn tại. Nhưng nếu chỉ là nhà xưởng bình thường, độ ẩm vừa, không ngâm nước, thì SS400 mạ kẽm có thể đủ. Và nếu mục tiêu là chống mòn, S45C mạ chrome lại rất đáng giá. Tiêu chí số 2, độ bền và độ cứng. Nếu xét thuần về cơ tính, thép kết cấu SS400 nằm ở mức trung bình. Độ bền kéo điển hình, khoảng 400 MPa. Thép không rỉ SUS có độ bền kéo cao hơn SS400, nhưng bản chất vật liệu lại không cứng, và không chịu mài mòn tốt như thép đá nhiệt luyện. Độ bền kéo điển hình, khoảng 515 MPa. S45C mới là vật liệu sinh ra cho tải cơ học. Khi được tôi ram đúng cách, và phủ chrome cứng, độ bền kéo có thể đạt 570 MPa, độ cứng bề mặt tăng vọt, và tuổi thọ khác hoàn toàn inox. Tiêu chí 3, trượt, ma sát.
mài mòn, với cơ cấu trượt. Không tha cho lựa chọn sai. Nếu hai bề mặt đều là SUS, ma sát tăng dần theo thời gian. Xước sâu xuất hiện, và Galling có thể xảy ra. SS400 mạ chrome có thể chạy ổn nếu tải vừa. Nhưng lớp mạ mỏng, bị phá là mất tác dụng. S45C mạ chrome thường là lựa chọn mạnh hơn cho trục trượt, con lăn. Tiêu chí 4, gen, bu lông, tháo lắp bảo trì. Nếu bạn từng siết bu lông inox, và rồi, kẹt chết, thì bạn biết cảm giác đó. Galling trong gen inox xảy ra đặc biệt mạnh khi siết nhanh, tải lớn, không có bôi trơn, và cùng vật liệu. Trong rất nhiều trường hợp, bạn dùng thép thường kết hợp với mạ kim loại, lại tháo lắp dễ hơn, và kiểm soát rủi ro tốt hơn. Tiêu chí 5, gia công, dung sai, độ ổn định sản xuất, thiết kế không sống bằng lý thuyết. Nó sống bằng sản xuất hàng loạt. SUS khó gia công hơn thép thường, dễ sinh ba via xấu, dễ dính dao ở một số điều kiện, và chi phí gia công thường cao hơn. Với thép SS400 và S45C, xưởng quen tay, dễ tìm quy trình, dễ kiểm soát dung sai, đặc biệt khi bạn tách bài toán, nền vật liệu, và lớp bảo vệ bề mặt. Tiêu chí 6, chất lượng bề mặt, thẩm mỹ, vệ sinh. Nếu bạn làm máy thực phẩm, dược phẩm, hoặc nơi phải rửa vệ sinh liên tục, SUS có ưu thế rõ ràng. Nhưng nếu là máy công nghiệp thông thường, thẩm mỹ không quyết định tuổi thọ, ma sát và mòn mới quyết định. Tiêu chí 7, chi phí vòng đời, chi phí vật liệu chỉ là phần nổi. Chi phí thật là dừng máy, là thay thế, là bảo trì, là lỗi lặp lại. Một lựa chọn inox sai có thể làm bạn trả học phí liên tục. Lỗi tuy nhỏ, nhưng xảy ra liên tục, lặp đi lặp lại, thì nó sẽ được coi là lỗi mãn tính, tương đương với lỗi rất lớn. Vì vậy đừng hỏi vật liệu nào đắt hơn, mà hãy hỏi vật liệu nào làm máy sống lâu và chạy ổn định hơn trong đúng điều kiện. Tiêu chí 8, rủi ro lớp mạ, bong, xước, phá. Mạ là con dao hai lưỡi. Nếu mạ chuẩn, nó rất mạnh. Nếu mạ kém, nó là thảm họa. Vì vậy khi dùng SS400 hay S45C mạ kim loại, bạn phải kiểm soát độ dày, độ bám dính, xử lý bề mặt trước khi mạ, và điều kiện làm việc không phá lớp mạ. Và sau đây, chúng ta cùng nhau trả lời câu hỏi. Khi nào chúng ta phải dùng thép không rỉ SUS? Chúng ta dùng thép không rỉ SUS khi bài toán chính là ăn mòn. Ví dụ, thì thiết bị làm việc trong môi trường, ngâm nước, rửa hóa chất, ẩm liên tục, môi trường muối, yêu cầu vệ sinh cao. Nhưng cần nhớ, nếu có trượt, có gen, có ma sát, thì SUS phải đi kèm giải pháp như khác vật liệu đối tiếp, tức là chi tiết đối tác không được phép là thép SUS. Có hệ thống bôi trơn, hoặc có lớp phủ, xử lý bề mặt phù hợp. Khi nào chúng ta dùng thép kết cấu SS400 mạ kém, mạ chrome, chúng ta dùng SS400 mạ kém khi mục tiêu là chống rỉ giá rẻ và môi trường không quá khắc nghiệt. Chúng ta dùng SS400 mạ chrome khi muốn bề mặt cứng hơn một chút, chống chảy xước nhẹ và vẫn giữ chi phí thấp. Nó rất hợp cho khung, giá đỡ, tấm che, chi tiết không trượt nặng. Khi nào chúng ta dùng thép carbon S45C mạ chrome, chúng ta dùng S45C mạ chrome khi bài toán chính là mài mòn và tuổi thọ trượt. Các trường hợp điển hình như trục trượt, con lăn, cam, cơ cấu chuyển động có tải. Tóm lại, SUS giúp chúng ta chống rỉ, nhưng S45C mạ chrome giúp chúng ta chống mòn. Trong máy công nghiệp, rất nhiều cơ cấu hỏng vì mòn, chứ không hỏng vì rỉ. Trong cơ khí, không có vật liệu nào an toàn tuyệt đối. Chỉ có vật liệu, đúng điều kiện, đúng cơ cấu, đúng rủi ro. Nếu bạn còn đang chọn thép không rỉ SUS chỉ vì sợ rỉ, thì bạn đang bỏ qua thứ làm hỏng máy nhanh nhất, đó là ma sát và mài mòn. Sau đây là những chú ý khi sử dụng inox trong nội thất, gia dụng. Để đồ vật được bền lâu. 1. Inox không thích chất tẩy mạnh, do đó, tránh dùng nước tẩy clo, axit mạnh, nước lau kính có clo, bột tẩy kim loại cho inox. Những thứ này sẽ phá lớp màng thụ động của inox, làm cho inox vẫn rỉ. 2. Muối là kẻ thù số 1 của inox. Muối cộng với nước và thời gian sẽ làm cho inox bị ăn mòn điểm. Đặc biệt với inox 304, bếp, bồn rửa, đồ gia dụng, nếu rơi muối là phải lau ngay, không để nước mặn đọng lâu. 3. Không dùng búi sắt chà inox. Búi sắt để lại sắt thường. Khi sắt thường rỉ nhìn như inox rỉ, thực chất là ô nhiễm sắt, mà chỉ dùng khăn mềm, miếng chà inox chuyên dụng, chà theo vân inox. 4. Inox vẫn cần khô ráo. Nếu để nước đọng lâu, sẽ dẫn đến hiện tượng ăn mòn khe, đặc biệt ở chân bàn, mối hàn, khe lắp ghép. Do đó, lau khô giúp inox bền hơn rất nhiều. 5. Đừng đánh giá inox chỉ bằng bóng. Bóng chưa chắc đã tốt. Inox mỏng, mác thấp vẫn rất bóng. Độ bền phụ thuộc vào mác thép, chiều dày, môi trường sử dụng. 6.
Đồ gia dụng inox cũng có, mác phù hợp, inox 304, tốt cho nhà bếp. Inox 430, rẻ, nhưng dễ rỉ hơn. Inox 201, rất dễ rỉ nếu dùng sai. Bởi vậy, đừng chỉ hỏi, inox hay không, mà hãy hỏi, inox mác gì. Nguyên tắc vàng giúp inox gia dụng được bền lâu, là giữ cho inox luôn sạch, khô, và đúng môi trường. Tóm lại, inox không phải vật liệu vạn năng. Không rỉ không có nghĩa là không mòn. Dùng inox sai còn hỏng nhanh hơn thép thường. Video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.